Ừ, đám cưới chú. Vâng, xin cảm ơn quý vị rất nhiều. Vâng, kính thưa quý vị, và giờ này thì ban tổ chức chúng tôi đã nhận thấy cô dâu phải nghe nghiêm chú rể đức tuyệt đang tay trong tay bắt chào anh em đám cưới cùng hai phái đoàn của gia đình nhà trai và của gia đình nhà gái đang chuẩn bị hôn trường cưới của gia đình nhà trai chúng ta. Thêm một lần nữa, ban tổ chức xin phép được trao lời cho gia đình cũng như là những cô dâu và chú rể rất chào mừng mọi người đến với buổi lễ cưới của ông bà và các bạn trẻ. Xin được nồng nhiệt hân hoan chào đón toàn thể quý vị đại biểu khách quý, quý vị quan khách cùng toàn thể quý cụ ông, cụ bà, cô chú, chú bác và các bạn trẻ nam nữ thanh niên đã và đang hiện diện trong lễ mừng hạnh phúc của hai bạn thanh niên và Đức Tuyền. Kính thưa quý vị, lời đầu tiên ban tổ chức xin phép được thay lời cho gia đình cũng như thay lời cho cô dâu và chú rể xin được chân thành gửi tới toàn thể quý vị lời kính chúc sức khỏe, hạnh phúc, an khang và thịnh vượng. Kính thưa quý vị,
tình yêu luôn luôn là một chủ đề cho tất cả nhân loại chúng ta, và đã có rất nhiều các nhà văn, nhà thơ gửi tình yêu của mình vào trong các tác phẩm nghệ thuật. Thưa quý vị, vậy tình yêu là gì? Hạnh phúc là gì? Tình yêu chính là thứ tình cảm thiêng liêng nhất mà tạo hóa đã ban cho con người chúng ta, và chỉ có con người chúng ta mới thể hiện được những nét đẹp, nét huyền diệu của tình yêu. Và tình yêu của hai bạn Thanh Hiên và Đức Quyền cũng không nằm ngoài ý đó. Và giờ này đây, ban tổ chức xin phép được trân trọng giới thiệu tới toàn thể quý vị sự hiện diện của cô dâu và chú rể. Trân trọng kính mời cô dâu và chú rể chúng ta cùng đứng lên ra mắt toàn thể hội hôn. Quý vị chúng ta dành một tràng pháo tay rất nồng nhiệt của cho tình yêu của hai bạn. Xin mời cô dâu và chú rể đồng an toàn. Kính thưa quý vị, ngày hôm nay, ngày 14 tháng 5 năm 2012, tức ngày 24 tháng 4 năm Nhâm Thìn, ngày được sự nhất trí của Đảng ủy, chính quyền hai địa phương, được sự tận tình đẹp ý của gia đình bác mẹ hai bên và có sự vui vẻ yêu thương của bầu bạn gần xa, hai gia đình chúng tôi long trọng tổ chức lễ mừng hạnh phúc cho hai bạn Thanh Hiên và Đức Quyền. Kính thưa quý vị, hai bạn Thanh Hiên và Đức Quyền được sinh ra và lớn lên trong chiếc mái ấm của gia đình bác mẹ hai bên, trải qua quá trình học tập, lao động, trưởng thành, và tình đến nhau, và họ đã nguyện cùng nhau trăm năm sẽ sợi chỉ hồng để ngàn năm chung một chữ đồng bên nhau. Và đến buổi trưa ngày hôm nay, chúng ta cũng có thể nói rằng hai bạn Thanh Hiên và Đức Quyền, qua sông thì đã có cầu, mà qua nhà đã có miếng trầu trao duyên. Nghĩa đã đạt nghĩa, duyên cũng đã nên duyên, chính là nhờ ơn bác mẹ đôi bên vun trồng cho đôi ta nên vợ thành chồng, như đôi loan phượng quyện vòng bên nhau. Thưa quý vị, và giờ này đây, không để làm mất thời gian của quý vị, cho phép tôi được thay lời cho ban tổ chức xin được trân trọng tuyên bố lễ mừng hạnh phúc hai bạn Thanh Hiên và Đức Quyền xin chính thức được bắt đầu. Chính các cụ cùng toàn thể hội quý, từ ngàn xưa các cụ chúng ta đã dạy rằng vợ chồng là nghĩa chồng cao, nghĩa chồng là vợ, quả cao là chồng, nếu thước là sợi chỉ hồng, còn chén thước là cái nghĩa mặn nồng. Hôm nay một lần nữa ban tổ chức xin phép được thay lời cho gia đình, xin được trân trọng kính mời quý vị chúng ta cùng nâng chén trà xanh cho thắm tình chú rể, ăn miếng trầu cay cho hồng má cô dâu, mời các cụ ông cụ bà say trong hương thuốc hương trà, mời các bạn trẻ nam nữ thanh niên chúng ta cùng say trong tình yêu của tuổi trẻ, và những người làm chương trình chúng tôi say trong lời ca tiếng hát, say trong cung đàn nốt nhạc. Và để mở đầu cho chương trình giao lưu nghệ mừng ngày phúc cho hai bạn trẻ trong buổi trưa ngày hôm nay, trân trọng giới thiệu tới toàn thể quý vị, chúng ta hãy cùng lắng đọng tâm tư tình cảm không mà làm điều dân ca của miền quê đồng bằng Bắc Bộ có tựa đề Ba Quan Mời Chầu. Chiếc là chiếc thuyền rồng.
chầu lát chầu phường chầu tình chầu ông chùa này em nhớ hương qua dấu cha dấu mẹ trên xa mời mình ăn ngồi chầu quý vị đã dành cho làn điệu dân ca ba ban mời chào kính thưa quý vị anh còn son.